Chào cả nhà, chúc cả nhà có một chủ nhật thật vui vẻ bên gia đình và người thân. Đây là cây eucalyptus màu đen nhám, có ti chỉnh công cần, dây sắt, âm thanh rất vang, rất ấm. Quý khách có nhu cầu thì liên lạc inbox nha. Xin cảm ơn quý khách. Chúc quý khách ngày mới vui vẻ. Chào tạm biệt quý khách.